Tối qua vợ tôi nhìn thẳng vào mắt và nói một câu khiến tôi không thể quên. Em không muốn con gái mình sau này lấy một người giống anh. Tôi cười gượng. Sao em lại nói vậy? Cô ấy bình tĩnh đáp. Vì em không muốn con bé phải cô đơn như em. Tôi giật mình. Cô đơn gì? Chúng ta là vợ chồng, sống chung một nhà mà. Vợ tôi nhìn tôi, giọng nhẹ nhưng sắc. Đúng vì sống chung nên em mới cô đơn. Anh có mặt về thân xác, nhưng tâm trí thì ở đâu đó khác. Cô ấy kể con gái chúng tôi đang chứng kiến tất cả. Anh cắm mặt vào điện thoại trong bữa ăn, ít nói chuyện, ít lắng nghe, ít quan tâm. Cô ấy làm mọi thứ, còn tôi chỉ ngồi đó. Con bé thấy mẹ nói chuyện một mình, còn ba thì nhìn màn hình. Tôi tự vệ. Anh làm việc nhiều, kiếm tiền lo cho gia đình. Anh là người chồng tốt rồi. Vợ tôi im lặng một lúc rồi nói. Anh là người chu cấp tốt, nhưng anh không phải là người bạn đời tốt. Hai thứ đó không giống nhau. Cô ấy nói tôi dành năng lượng tốt nhất cho công việc, bạn bè, điện thoại. Còn với vợ, tôi chỉ đưa ra phần còn lại. Mệt mỏi, thờ ơ, lơ đãng. Điều khiến tôi sụp xuống là khi cô ấy kể. Con gái 9 tuổi từng hỏi mẹ. Mẹ ơi, bà có yêu mẹ không? Không phải vì tôi đánh hay ngoại tình, mà vì con bé không thấy gì cả. Không cử chỉ, không ánh mắt, không trò chuyện, không tiếng cười. Vợ tôi nói thêm. Em trả lời con là có, nhưng thật lòng, nhiều lúc em cũng không biết anh có yêu em hay chỉ đang chịu đựng. Lời ấy như đập mạnh vào tôi. Tôi nhận ra mình đã nhầm tưởng không độc hại là đủ. Tôi nghĩ mình tốt vì không la hét, không phản bội, chỉ đi làm. Nhưng tôi đã quên điều quan trọng nhất, có mặt thực sự. Từ đó tôi thay đổi. Không phải lời hứa lớn lao, mà là những việc nhỏ. Đặt điện thoại xuống khi ở nhà, lắng nghe thật sự, hỏi cô ấy có ổn không. Nắm tay, khen ngợi, làm việc nhà mà không đợi nhắc. Dần dần, không khí trong nhà thay đổi. Một ngày, con gái nói, mẹ trông vui hơn rồi. Vợ tôi mỉm cười, vì ba con chịu ở với mẹ rồi. Tôi suýt mất gia đình, không phải vì ác, mà vì thờ ơ. Câu hỏi tôi tự hỏi bản thân mỗi ngày bây giờ là, nếu ngày mai con gái tôi lấy một người đàn ông đối xử với vợ y hệt như cách tôi từng đối xử với vợ mình, tôi sẽ tự hào hay sợ hãi? Câu trả lời ấy đang thay đổi tôi từng ngày.